Chào mọi người, đây là cái video clip đầu tiên mình quay về unboxing của đồ của fansite BTS. Thật ra thì mình đã unbox rất là nhiều lần rồi, nhưng mà mình không có quay video. Mấy lần trước không có quay video, lần này mình quay chỉ giống như là coi làm kỷ niệm, mục đích chính là kỷ niệm thôi. Mình biết trong đây là cái gì, trong đây là Thailand second photo book, tên là The Time. Thì mình thích cái chị này lâu lắm rồi. Mình có một cuốn của chị này là cái cuốn Into the Neverland, là hình như là năm ngoái hay năm trước gì nữa đó. Mình rất là thích chị này, tại vì đây là cũng với lại thì đây là fansa lớn nhất của Tae. Lần này mình mua qua Pauline, thì she là một trong những cái group order manager, là đời đầu tiên của BTS luôn á, rất là nhiều followers, thì mình rất là tin tưởng. Và cái set này rất cực kỳ là mắc luôn, 42 đồng mà thêm EMS cũng mắc dễ sợ. Cho nên cũng gần cả 100 đồng luôn á, 90 mấy đồng luôn. Thôi mình không nói nhiều nữa, giờ mình bắt tay vô nha. Mình cũng rất là hồi hộp. Ok, để coi. Cái này là medium priority mail. Nhìn sơ bên ngoài thì không có bị gì damage hết. Để mình mở ra nha. Trời ơi. Ok. Gì đây? Cái gì cho đón cái này đây? Giấy hả? Mình mua của Pauline, làm cái group order manager, nhưng mà cái người ship á là người khác. Tại vì Pauline dạo này rất là bận, she học nurse á, cho nên rất là bận. Đưa cho để có Lorena Buena, I don't know, Lorena. Thì she cũng là một trong những group order manager lời đầu của BTS luôn. Thì Lorena là chịu trách nhiệm ship cái set này, trong khi Pauline là chịu trách nhiệm như là làm order rồi trả tiền fansa này nọ vậy đó. Giấy nhiều quá. Không à. Ok. Thì cái set này rất là nặng luôn. Nghe là Rina nói là cũng cả 5 đến 7 pound á, là cũng khoảng 3 kg á. 3 kg đó. Trời ơi, cái đống rác này. Để mình dọn sơ cái đống rác này nha, thì nó mới đẹp được. Ok, mấy bạn đợi mình xíu nhanh lắm. Mình sẽ cắt bớt cái phần mình muốn cho nó đẹp, cho nên mình sẽ cắt. Chờ chút. Ok, mình đã quay trở lại đây. Bây giờ mình sẽ chính thức mở cái photobook này ra nha. Còn mấy cái vụn giấy. Ok. Trời ơi, cái gì đây? Sao bự quá vậy? Cái này là Tweet Dust Bag. Cái này là để chống bụi nè. The Time Thailand second photo book. Ok, để nó bọc bên. Nhìn vô là thấy cái quà. Trời ơi, dễ thương quá. Thiệt tình là mình không biết đọc tiếng Hàn. Chắc là Tae hơn gì đó. Dễ thương. Mở ra nha. Trời ơi. Người ơi, dễ thương quá. Dính cái gì đây nè? Cái miếng bảo vệ mặt trên. Trên lại. Ta. Rất là dễ thương. Để qua một bên.
Cái này là má trượt nè, đúng không? Mouse pad. With you all the time. With you all the time. Trời, khó lấy ra quá. Bằng mút các bạn ạ. Thôi, để đi nha. Ui, cái gì đây? Cái gì đây? Ok, rồi. Từ kết fan size. Cái này là sticker. Từ chút. Cái này là sticker. The Town sticker pack. With you all the time. Dễ thương nha. Cái set này cực kỳ là ý nghĩa luôn á. Là lúc nào cũng ở chung với Thay, lúc nào cũng ở kế bên Thay. Cho dù có sóng gió đi chăng nữa. Trời ơi, dễ thương quá. Sticker pack. Cute. Ok. Để cái này vô đây. Mình sợ mất quá cho nên cái này phải bỏ vô bao các bạn ạ. Mình sợ nhất là lưu lạc tùm lum đó. Mấy cái nhỏ nhỏ như nè. Bỏ vô. Rồi, lên tiếp. Photocard. Thiệt tình nếu mà mấy bạn muốn mua photocard lại rẻ đó, không của Fansize cũng không phải của official á, thì nó rẻ thiệt, nhưng mà chất lượng nó dĩ nhiên là không bao giờ bằng Fansize rồi. Nhìn đi, trời ơi, đẹp ơi là đẹp luôn. Đây, xin lỗi nha, móng tay mình hơi xấu. With you all the time, Thailand. Thì hai mặt à, mà tại Thay đẹp nữa cho nên mình thích tấm này lắm nha. Mình có một cái slogan cũng cái bộ này, cái Fansize này. Này là như Billboard hả? Billboard hay AMA đó. Mà cái photocard này như cái size nó hơi nhỏ, nó hơi thon. Trời, dính mực tùm lum. Vocal dance actor, là ca sĩ hát, nhảy và diễn viên, là một người diễn viên đa tài quá. With you all the time. Xong photocard. Cái này dễ luôn. Bên này là postcard. Ui, cái này giống mấy master name hay chụp mấy cái tấm nha. Cái kia này không biết gì, hình như radio hay gì á. Ui, nhìn như tiên tử luôn. Đây là sân bay này, vào Mỹ chắc. Cái tấm này là cái bữa làm MC. Và buồn cười nhất là cái hôm đó hả, mỗi lần mà Vi nói câu nào xong là fan nghe tới BTS là như fan toàn BTS không, và ARMY không á. Đẹp quá. Cái này hình như là EM Dove, With You on the Time 2017 V-Day Project, The Time Thailand. Cái này mini poster phải không? Cái này size không phải size A5 mà không phải.
Này chắc B5 á. Oh my gosh, coi kìa. Trời ơi. Trời ơi. Ủa cái này là hồi kỳ giao thừa New Year 2017. Trời ơi, cái vòng tay đó. Trời đất ơi, New Year mà đẹp dữ vậy. Tiếp. Cái này All About Taehyung. All About Taehyung. Cái gì đây? AL không biết luôn. Content CGV Warm Heart Adorable Favorite Taste Star Grow Up. CGV là biệt danh của Vi rồi. Trời ơi, một đống tiếng Hàn luôn. Cái này đẹp dữ thần luôn. Trời đất tiên địa ơi. Oh my god, đẹp quá à. You made all this possible. Cái này là hình như 2016 không? Cái này 2017. Nhớ cái này không? Mặc cái gì? Apple Pen. Cái này là fan art của Yuruhiko đúng không nè? Cái fan artist đó là hình như là ship Vmin thì phải, Vmin hay Min Vi gì đó. Mà nói chung là bias là Vi với Jimin. Trời ơi. Cục than, Tanny. Trời. Cái này là Born Voyage nè. Này là Chicago. Trời, chi tiết quá ha. Mấy cái tấm này mình chưa thấy bao giờ luôn. Mình cũng có theo dõi Twitter của Yuriko đó, mà chưa có thấy mấy tấm này bao giờ hết. Cái này là Airport Fashion nè, Fashion Airport. Mấy đồ mà Vi hay mặc ra airport á, chụp từng bộ lại. Nhìn baby dễ thương ghê. Mình thì mình không có ship Jin Vi, mình ship Cook Vi, cho nên mấy tấm này chỉ thấy dễ thương thôi chứ chưa thấy tình. Cái này là DVD chắc. Còn DVD này nè. Trời ơi, sao mà đẹp dữ thần vậy ta. Cái màu này cũng đẹp nữa. Cái màu chủ đạo đó. Cái màu chủ đạo là cái màu này nè, như màu nude vậy đó, pink nude. Nude pink. Ok, checklist. The time, DNA, stigma, blood, sweat and tears, special stage, party, love you all the time. Trời, cái bìa cũng đẹp nữa men.
The Time. Hay quá. Chắc chắn là sẽ coi cái đĩa này. Nhưng mà laptop của mình thì không có đầu DVD. Chắc mượn ai có quá. With You on a Time. From by Thailand. Trời ơi trời. Mấy cái này mình coi á, mình phải bỏ vô liền luôn. Sợ là dơ này nọ kia lắm. Tiếp. Cái này xong rồi ha. Cái này xong chưa? Okay. Folder. Hình như trong đây có cái poster nè. Trời đất má ơi. Cả 100 đồng một set mà. Tôi phải giữ gìn cẩn thận. Nhưng mà đáng. Đồ đẹp quá mà, cho nên đáng. Flower. Làm kiểu flower face. Đúng rồi, có poster trong này. Ta-da. Trời, cái poster này dày lắm nha mấy bạn. Thường thường cái poster mà kiểu, biết không, nó chỉ là một tờ giấy thôi á, mạ thôi. Mà cái này là, thôi, cái poster này dày lắm luôn á. Cái này mà ủi ra đó, ép lại. Này là A2. Very thick luôn. Nhìn nè. Rất là ấy. Cái poster không là đã nặng rồi. Ok. Nè, qua đó. Còn cái này, cái này là cái gì? Hình như banner hả? Poster. Cái này poster man. Cái này poster. Đẹp quá. Mình có cái khung á, cái này chắc cỡ lớn hơn A4 một chút. Mình có cái khung, mình sẽ ép cái này qua. Nhất việc. Con này là cạc trong The Fairy in My Room. The Fairy in My Room. Fairy in My Room. Đẹp quá. Ok, bây giờ tới cái phần quan trọng nhất. The Time. Trời đất ơi, nó bao bì siêu lại hết nha mấy bạn. Trời ơi, coi cái độ dày của nó nè. Hình cái này là 208 page rồi á. 208 trang. Lúc đầu hình như là 180, 260 gì đó. Bây giờ nó thành 208 trang. Mà siêu nữa chứ. Trời ơi, nhìn professional ghê. Trời ơi, mấy bạn không có biết nó nặng cỡ nào đâu. Cái này là lớn hơn size A4 luôn. Để lấy cái gì đó cho mấy bạn so nha. Cái tờ A4 thôi rồi. Nè. Cái cuốn Into the Neverland năm ngoái của Thailand nè. Coi đây là size A4 nha. Coi nè, coi nó lớn như vậy luôn nè. Ghê chưa? Cái độ dày là như đây nè. Mà coi độ dày của nó nè. Thấy chưa? Dày hơn quá trời luôn. Cái này là 180 trang. Coi nè. Trời đất ơi. Ghê chưa? Thiệt là dã man. Cái mà làm cho cái set này nặng đó là cái cuốn này nè. Rồi, bắt đầu nha. The Time Thailand Second Photo Book 2013-2018 Vi and Kim Tae Hon. Thailand Second Photo Book. Wow, cái tấm này giống tiên tử. Mình rất là vừa ý khi mà ai để cái hình nào là cái này. Cái màu này cũng đẹp nữa. Đằng sau With You All The Time Presented by Thailand. Ở cùng với anh ở mọi thời điểm, không bao giờ rời xa. Tên. Mình sẽ khui cái này ra.
Làm sao khui đây? Giờ phút sinh tử. À, làm sao khui? Trời ơi, làm khó tôi quá vậy. Mình sợ làm chày quá đi. Trời ơi, cái này không khéo chắc điên. Đây nè. À. Trời ơi. Các bác. Oh my god. Nặng quá. Trời, cái này chắc cũng cả ký hơn. Rồi nha, bây giờ mình mở. Chắc mình cũng sẽ lật nhanh thôi. Khi nào mà mình quay xong cái video này mình sẽ coi lại, mở coi từng cái một. Focus. Giờ nha. With you all the time. Mở cũng không dám mở hết nữa, sợ hư. Trời ơi, cái này là mới debut nè. Dễ thương. Lật nhanh nha, mình sẽ lật nhanh. Cái thời 2013, mặt non ơi là non. Cưng hết sức. Hồi lúc này á, thời này 2013 mình cũng chưa có biết tới BTS đâu, lúc đó vẫn còn thích EXO kìa. Mà 2014 á, cái mình biết tới V nè, tại vì giống Baekhyun á. Cái mình biết tới V xong cái mình coi thử Wiki Idol, cái mình thành fan luôn. Dễ thương quá chừng, mà thương fan nữa. Thêm cái nữa là tình cảm anh em gia đình của BTS cũng gắn kết hơn mấy nhóm khác. Cái tóc thời này là Boy in Love, School Love Affair, đúng không ta? Hình như vậy đó. Trời ơi, con mũi cao quá chừng. Coi mới coi cái cỡ bự như vậy mới đáng đồng tiền ha. Dễ thương. Đây là thời Warp Hormone đúng không? Má, hai cái má bây giờ ốm, gầy, cho gầy tông teo luôn, trơ xương luôn. Giờ nè, hai cái má nè, đúng là dễ thương. Hồi cái concert của Bulletproof á, cái gì nè, hoa ni hoa gì đó. Hồi đó cái concert World Tour concert của BTS mà trước cái Win Tour á, mình bị miss cái đó. Tại hồi đó chưa có điều kiện để đi như bây giờ. Trời, tiếc ghê. Này là bài Drink. Bye baby. Em tươi ơi, cưng quá đi. Mình cưng Thang còn hơn cưng cháu mình nữa. Fire tóc đỏ, theo tóc đỏ nè. Mình thích Thi. Thật sự ra nói á, thì tóc đỏ nhìn cũng đẹp. Nói chung là tóc nào nhìn cũng đẹp hết. Nhưng mà tóc Thi tóc nâu là đẹp nhất. Theo mình là vậy. Tóc đỏ nha, nó làm sao á, không có thật. Thật ra tóc nâu nhìn cũng không thật cho lắm. Nhưng mà nhìn như bạn trai kìa, kế bên gần gũi với mình hơn. Có cánh mắt. Sao nhìn tao? Sao nhìn tao? Người ta đẹp trai lắm hả? Đúng rồi, nè.
Epilogue, hoa dạ niên hoa concert gì đó. Trời ơi, cái này là hồi đi Thái đúng không? Có cái event gì đó ở Thái nè. Trời ơi, đẹp quá Thailand ơi. Mình chỉ mong Thay lúc nào cũng cười tươi như vậy hết. Đeo cái dòng này chứ. Để chỉnh lại nha. Rồi. Sao nó nhìn đẹp quá ha. Hình như có đeo lens hả? Hồi nào đây? Hình như lễ trao giải cuối năm nè. Nhìn đẹp quá vậy. Realism. Trời ơi, huyền thoại đây rồi. Cái hôm sinh nhật này là huyền thoại luôn. Huyền có mẹ nó thoại luôn. Trời ơi. Xin lỗi nha. Mình cần 1 phút để mình thẩm thấu cái vẻ đẹp này. Trời ơi. Thôi thở ra khói nè. Mình thích nhất là lúc này luôn á. Kiểu như tóc thì tóc đa nâu nè. Đúng kiểu mình thích. Xanh. Cái này cũng đẹp. Cái này là cái gì đó ISC gì đó, Idol Championship gì đó. Hình y như quả dâu vậy đó. Ta nói lúc thì đẹp trai sexy như bên đây này, lúc nào là đẹp trai sexy như bên đây nè, còn coi cute gì thâu luôn. Trời ơi, có ảnh kia. Thái Lan chụp hay á, chỗ là giống như cái bố cục á. Nếu như nguyên người á thì là người ngay chính giữa nè, là nguyên người. Mà cái cách tắm này giống như là cái hướng nhìn về bên này thì chụp cái người nằm sát bên góc bên trái. Mình không biết mình giải thích gì mấy bạn có hiểu không, nhưng mà ý là cái bố cục nó rất là nó hài hòa sao đó. Cái này là không phải chụp nguyên người nha, cho nên nhìn về phía bên phải nên cái người sẽ nằm phía bên tay trái. Này là nhìn hướng lên trên nguyên người, nó ngay chính giữa. Cái tỷ lệ cơ thể của Thê cũng đẹp nữa, cho nên làm bức ảnh nó hài hòa nữa. Wing Tour này thấy rõ được cái mí mắt của Thê nè, đúng không? Trời. Vẻ đẹp này ai cũng phải thán phục. Sống mũi cao ngất trời luôn. Ồ, tấm này đẹp quá ha. Nhìn nó nghệ thuật ghê á. Tại cái bài nó cũng nghệ thuật nữa. Stigma, có chữ kìa. Stigma. Tấm này cũng đẹp nữa. Ôi, cái này mà cắt lấy ra được cái tấm này, mình đem mình cái tấm này nè, mình đem mình đóng khung. Đẹp quá. Nhiều khi nhìn Thê có vẻ buồn chuyện gì đó đó. Dạo gần đây em cũng ít nói nữa. Không biết có chuyện gì không. Mình hy vọng là không. Mình chỉ hy vọng là tại vì mình nghĩ quá lên thôi. Mà nhiều khi thấy Thê trầm lặng lại á. Ai cũng cười đùa mà tự nhiên quay qua cái nó không biết nói sao nữa. Đặc biệt kể từ sau mà người bạn nào đó của Thê mà tự tử đó. Trời, ít nói hẳn đi luôn. Thôi thì con người ta lớn rồi. Ở số 8. Mình thích số 8. Brazil. Fan Brazil là thôi số 1 fan Chan rồi. Tấm này đẹp ha. Tấm này đẹp quá. Có cái mắt kìa, y như muốn khóc vậy đó. Làm sao thấy đây? Thấy không?
Vậy mặt Yến muốn khóc vậy đó. Mắt long lanh luôn. Oh my God. Đừng có khóc. Trời. Ở đây thì vui rồi. Nè, như Wing Tour ở Seoul nó mới có cái cầu. Bữa đi Hawaii. Airport fashion của Tay lúc nào cũng on point ha. Cũng rất là thu hút ánh nhìn. Lúc nào cũng Gucci. Tay mà qua Nhật là y như là vùng đất của Tay, vùng đất gọi là gì? Vùng đất mẹ đẻ thứ hai sau Seoul vậy đó. Sau Daegu vậy đó. Lúc này là lúc MC đứng kế bên Park Bo Gum nè. Trời ơi, nhìn như em bé. Cũng cỡ 1m8 như ai mà đứng bên Park Bo Gum hay đứng bên RM Namjoon á. Trời, như em bé vậy đó. Cái này là lúc cover của Strategy nữa. Đẹp quá. Ôi trời đất ơi. Chữ nè, có chữ nè. When you think you are alone, when you cry cause someone's unfair, you can rest assured I am always there. Tạm dịch như là khi mà em nghĩ em chỉ có một mình, hoặc em khóc bởi vì người đời đối xử không công bằng với em, thì em hãy luôn nhớ một điều là chị lúc nào cũng sẽ ở bên em. Chỉnh trắng đen. Nhớ nha, lúc nào chị cũng ở kế anh em. DNA, tới thời DNA rồi. Trời ơi, cái bông tai. Cái thời này là cái lúc mà cái bông tai dài cực kỳ nổi luôn á. Lúc nào cũng chụp bông tay dài nè. Trời ơi. Wow. With you all the time, love you all the time. Đẹp quá. Oh, very Tiên. Chỉ có Tiên mới đẹp như vậy thôi. Coi nè. Trời ơi. Qua camera mấy bạn không có thấy được cái vẻ đẹp đâu. Mình đi Wing Tour concert rồi, mình thấy theo ngoài đời rồi, cực kỳ đẹp luôn. Trời đất ơi. Cái tấm này, cái lúc diễn My Drop với lại DNA á, rồi mà đến nỗi mà đứng không vững mà anh Jin đứng đằng sau phải dịnh luôn á. Tội nghiệp vô cùng. Cái bữa này là cái bữa đi MC luôn nè. Đúng rồi, cái bữa đi MC luôn nè. Bởi người ta nói CGV là vậy đó. Sống mũi cao, quai hàm. Mình thích nhất là lúc Thay có da có thịt. Nhìn thấy cái má phính phính. AMA. Đẹp trai khỏi chê luôn. Late Night Show, phải không? Mình cũng không nhớ nữa. Trong nhiều show quá. Cái màu này đẹp quá. La lá. Màu này đẹp quá ha. Nhìn đúng chất thụ luôn á men. Mình ship Cúc Vi cho nên mình ship Thay thụ coi nè. Hết rồi. Đẹp ha. Cái má phính quá.
Ánh nhìn nơi xa xôi. Lồng mì quá trời dài luôn. Mustard. Tóc đen. Đẹp quá. Thay tóc đen. Hết rồi. Tấm này đẹp. Rồi liệt kê hết tất cả các sự kiện. Hết các sự kiện này luôn. Nó nhìn nghệ thuật quá. Hết rồi. Quá chuẩn. Cảm ơn các bạn đã theo dõi nha. Tới đây là hết rồi. Mình sẽ xem thử coi rồi mình edit rồi mình upload lên. Nếu mà phản hồi tốt thì không chừng mình lại quay video unbox mấy món khác nữa. Mình còn nhiều món đang trên đường về lắm. Cảm ơn đã theo dõi nha. Tạm biệt. Bây giờ mình coi lại coi đủ đồ chưa.